Bạn có từng tự hỏi, tại sao bạn luôn vào lệnh đúng nhưng kết quả vẫn sai? Có thể bạn không thua vì thiếu kỹ năng, mà vì bạn vô thức trở thành thanh khoản cho kẻ khác. Bởi trong thế giới tài chính này, bạn không phải người chơi duy nhất. Có những bàn tay vô hình biết trước bạn sẽ đặt stop ở đâu, sẽ đuổi theo breakout lúc nào. Liquidity không chỉ là dòng tiền, nó là dòng tâm lý, là năng lượng vô hình chảy xuyên suốt thị trường, và chính bạn đang là một phần của nó. Video này sẽ không chỉ thay đổi cách bạn nhìn biểu đồ, mà có thể thay đổi cách bạn nhìn chính mình trong cuộc chơi này. Chào bạn đến với Ngẫm Trading, nơi chúng ta không chỉ học cách giao dịch mà còn học cách tĩnh lặng trước biến động, nhận diện bản ngã trong từng cú click chuột và chạm vào sự thật đằng sau hành vi thị trường. Trong chuỗi video này, chúng ta sẽ cùng khám phá thanh khoản, một khái niệm tưởng chừng khô khan, nhưng lại là chìa khóa tối thượng để hiểu cách thị trường vận hành. Thanh khoản là gì và vì sao bạn nên quan tâm? Thị trường là nơi hàng triệu người mang theo niềm tin, kỳ vọng và nỗi sợ đặt cược lên giá cả. Nhưng chỉ một phần nhỏ trong số họ thực sự hiểu cách thị trường di chuyển. Thanh khoản không phải là một vùng giá, nó là phương tiện để thị trường vận động. Không có thanh khoản, mọi phân tích kỹ thuật đều trở thành vô nghĩa. Khi bạn đặt lệnh mua, phải có ai đó sẵn sàng bán. Khi bạn đặt lệnh bán, ai đó phải chấp nhận mua vào. Và để điều đó xảy ra, cần có sự bất đồng quan điểm. Người thì thấy giá cao, kẻ thì thấy giá rẻ. Chính sự bất đồng đó tạo ra thanh khoản. Và điều này bác bỏ hoàn toàn một giả thuyết từng làm mưa làm gió trong sách giáo khoa kinh tế. Giả thuyết thị trường hiệu quả, Efficient Market Hypothesis. Tại sao Smart Money cần bạn? Hầu hết những nhà giao dịch nhỏ lẻ đều nghĩ rằng cá mập thao túng thị trường vì họ mạnh hơn, thông minh hơn. Sự thật là họ cần bạn. Họ không thể kiếm lời nếu không có bạn cung cấp thanh khoản. Smart Money bao gồm các tổ chức, quỹ phòng hộ, market makers, không thao túng thị trường vì bạn yếu. Họ thao túng vì bạn có thứ mà họ cần, thanh khoản. Và nếu bạn không hiểu thanh khoản hoạt động ra sao, bạn sẽ vô tình cung cấp nó một cách mù quáng với cái giá là chính tài khoản của bạn. Bản chất thực sự của thanh khoản. Có một điều cần làm rõ, thanh khoản không phải là điểm đến trên biểu đồ. Nó không phải là vùng kháng cự, hỗ trợ hay Fibo. Thanh khoản là công cụ, là chất dẫn, là nhiên liệu cho mọi chuyển động giá. Đây là điểm mấu chốt mà rất ít nhà giao dịch cá nhân nhận ra. Họ tưởng rằng thị trường bị kéo về vùng thanh khoản, giống như giá bị hút về một nam châm. Nhưng thực ra, đó là sự hiểu nhầm. Thị trường không đi theo thanh khoản, nó đi theo giá trị. Thanh khoản chỉ là con đường để giá trị được thể hiện, giống như một người bơi không bơi về phía nước, mà là bơi trong nước. Thanh khoản chính là môi trường cho sự chuyển động. Định nghĩa học thuật và thực tiễn của thanh khoản. Theo cách chính thống, thanh khoản là mức độ dễ dàng mà một tài sản có thể được mua bán mà không làm giá biến động mạnh. Nói cách khác, thanh khoản cao, vào ra dễ dàng mà không trượt giá. Thanh khoản thấp, cần ít lực mua bán để đẩy giá chạy rất xa. Điều này rất quan trọng với Smart Money. Khi thị trường cạn thanh khoản, chỉ cần một lực lệnh nhỏ cũng có thể đẩy giá đi xa. Đây là lúc bẫy được giăng ra. Khi thị trường đầy thanh khoản, họ có thể vào lệnh lớn mà không bị lộ dấu vết. Hai loại thanh khoản, chủ động và bị động. Để hiểu cách thị trường chuyển động, ta cần phân biệt hai loại thanh khoản cơ bản. 1. Thanh khoản bị động, passivity, là các lệnh chờ ôn, nằm sẵn trong sổ lệnh. Đây, nó không khởi động chuyển động giá, nó nằm đó, chờ bị tấn công. 2. Thanh khoản chủ động, active liquidity, là các lệnh thị trường, mark orders, lệnh chạy vào để khớp ngay. Đây chính là động lực kích hoạt chuyển động giá. Nói đơn giản, thanh khoản chủ động là người đánh, thanh khoản bị động là người đỡ. Và trong mỗi lần giao dịch luôn có một bên tấn công, một bên chờ đợi. B. Sự thật về các cuộc chiến trong biểu đồ. Nhiều nhà giao dịch mới nghĩ rằng biểu đồ chỉ phản ánh trận chiến giữa cá mập và cá con. Nhưng sự thật thì, biểu đồ là bãi chiến trường của nhiều cuộc chiến chồng lấp. Tổ chức versus tổ chức, cá nhân versus thuật toán, market maker versus hedge fund, thậm chí cả chính phủ cũng tham gia khi cần can thiệp tỷ giá. Và tất cả những trận chiến đó cùng lúc diễn ra trong cùng một biểu đồ.
Vì vậy, đừng đơn giản hóa thị trường thành một ván cờ giữa bạn và cá mập. Thị trường là vũ trụ nhiều tầng lớp và bạn cần học cách cảm nhận thay vì phán đoán. Thanh khoản đến từ đâu? Mỗi lệnh bạn đặt ra, dù là mua hay bán, đều đang đóng góp vào thanh khoản. Bạn có thể đang giao dịch với một trader nhỏ lẻ khác, hoặc một quỹ đầu tư, hoặc một market maker đang lấp đầy sổ lệnh. Hoặc thậm chí là, trong số đó, market makers là những nhà cung cấp thanh khoản lớn nhất. Họ không chỉ mua bán, họ tạo ra môi trường mua bán, họ cân bằng cung cầu, nhưng đôi khi cũng bóp méo nó. Thanh khoản không phải công cụ kỹ thuật, nó là hiểu biết nền tảng. Thanh khoản không đến từ một chỉ báo, nó đến từ tư duy, từ hiểu biết về hành vi con người và cách dòng tiền vận động. Hiểu thanh khoản, bạn mới hiểu vì sao giá thường phá đỉnh rồi quay đầu, vì sao cú pump thường xảy ra sau khi quét stop loss, vì sao thị trường giả vờ sập trước khi bật mạnh. Và nếu bạn muốn sống sót, thậm chí chiến thắng, bạn phải học cách đọc được tâm lý đằng sau thanh khoản. Vì chính nơi đó, những vị thiền sư của thị trường bước vào nhẹ nhàng, không cưỡng cầu. Cơ chế vận hành giá, thanh khoản, độ sâu thị trường. Bạn từng nhìn vào biểu đồ và tự hỏi, tại sao giá tăng mạnh chỉ vì vài cây nến nhỏ? Vì sao một cú sụt sâu không hề có khối lượng lớn? Sự thật là, giá không di chuyển vì lượng người mua hay bán. Giá di chuyển vì cách dòng thanh khoản bị tiêu thụ. Và để hiểu điều này, bạn phải học cách nhìn vào bên dưới bề mặt của biểu đồ, nơi thị trường bộc lộ độ sâu thực sự của nó. DOM, Depth of Market là gì? Hãy tưởng tượng bạn đứng trước một bể nước. Bạn thấy mặt nước lặng, nhưng sâu bên dưới là những dòng chảy ngầm đầy áp lực. Đó chính là DOM, Depth of Market, hay còn gọi là độ sâu thị trường. Nó thể hiện tổng số lệnh chờ mua buy limit bên dưới giá hiện tại, tổng số lệnh chờ bán sell limit bên trên giá hiện tại, và tất cả đều là limit orders, thanh khoản bị động, chưa khớp, chỉ nằm đó chờ ai đó chủ động bước vào và kích hoạt chúng. Những thanh ngang trong DOM không phải biểu hiện của giá, mà là biểu hiện của mức độ kháng cự hoặc hỗ trợ của thanh khoản. Điều gì làm cho giá di chuyển? Có một sự thật đáng kinh ngạc. Limit orders không làm giá di chuyển. Market orders mới là thứ tạo ra chuyển động. Lý do là vì limit order là bị động, nó chờ. Market order là chủ động, nó xông vào ăn thanh khoản đang chờ. Một lệnh mua thị trường buy market order sẽ ăn lần lượt các lệnh bán limit đang nằm ở phía trên giá hiện tại. Khi ăn hết một mức giá, nó sẽ vượt lên mức giá tiếp theo tạo ra chuyển động tăng giá. Khi thị trường nông, giá chạy như tên bắn. Một thị trường có ít lệnh limit, nghĩa là thanh khoản mỏng, thì chỉ cần vài lệnh market order cũng có thể đẩy giá đi xa. Đây gọi là thị trường có độ sâu nông hoặc thanh khoản thấp. Khi đó, giá có thể biến động rất mạnh chỉ với một cú kích hoạt. Ngược lại, nếu tại mỗi mức giá có hàng trăm, hàng ngàn lệnh limit order đang nằm đó, thì giá sẽ cần một lượng giao dịch rất lớn để có thể bơi lên mức tiếp theo. Smart money và bơi trong dòng chảy thanh khoản. Smart money không bao giờ đuổi theo giá. Họ ngâm mình trong DOM, quan sát dòng lệnh và vào thị trường tại nơi thanh khoản dồi dào nhất. Vì họ hiểu rằng, nơi có thanh khoản cao là nơi họ có thể khớp lệnh lớn mà không để lại dấu vết. Ngược lại, nơi thanh khoản mỏng là lúc họ giăng bẫy, đánh bật giá đến vùng ít người kỳ vọng, dẫn dụ retail trader cắt lỗ hoặc FOMO, rồi hấp thụ toàn bộ thanh khoản và quay đầu thị trường. Liquidity void, khoảng trống thanh khoản. Khi có vùng giá không có nhiều lệnh chờ, giá có thể đi xuyên qua vùng đó cực nhanh, không để lại dấu hiệu rõ ràng trên biểu đồ. Đây gọi là liquidity void, khoảng trống thanh khoản. Smart money thường để giá chạy nhanh qua vùng này, rồi hấp thụ thanh khoản ở vùng bên kia. Retail trader thường tưởng đây là momentum vào lệnh giữa đường và dính bẫy. Nhớ kỹ, giá chạy nhanh không phải vì sức mạnh, mà vì thiếu người kháng cự. Hành vi thị trường là sự yên lặng đầy nguy hiểm. Thị trường không luôn ồn ào, đôi khi nó rất tĩnh, nhưng đó là sự yên lặng trước cơn bão. Và chỉ những người biết nhìn vào dòng lệnh, thay vì chỉ xem nến, mới cảm nhận được sự tích lũy năng lượng bên dưới.
Đây chính là nơi thiền định trở thành một lợi thế. Khi bạn không phản ứng ngay với biến động, khi bạn quan sát thị trường như một thực thể sống, bạn sẽ dần cảm nhận được những dòng chảy ngầm của thanh khoản. Nhận diện bẫy thông qua cấu trúc thanh khoản. Khi giá tiến gần đến một vùng có nhiều stop loss, ví dụ phía trên một đỉnh cũ, đó là nơi có kho thanh khoản ẩn, latent liquidity. Smart Money sẽ 1. Dẫn dụ retail trader vào lệnh mua khi breakout. 2. Kích hoạt stop loss, buy stop để tạo thanh khoản bán. 3. Bán xuống chính tại vùng breakout khi mọi người FOMO. Đây là lý do bạn luôn cảm thấy bị chơi khăm bởi thị trường. Kết nối thanh khoản và sự hiện diện nội tâm. Một trong những sai lầm lớn nhất của trader là quá phán xét biểu đồ, thay vì quan sát nó như một dòng chảy. Trading không phải là việc bạn luôn đúng, mà là bạn đồng hành được bao lâu với dòng chảy đúng. Cũng giống như trong thiền, bạn không kiểm soát được hơi thở, nhưng bạn có thể quan sát nó. Và thông qua sự quan sát đó, bạn trở nên tỉnh thức. Thanh khoản cũng vậy. Bạn không điều khiển được thanh khoản, nhưng nếu bạn đủ lặng, bạn sẽ cảm nhận được nó. Thanh khoản ẩn, bẫy tâm lý và cách Smart Money săn stop. Bạn từng vào lệnh giá đi đúng hướng, rồi quay đầu stop loss bạn. Hay thấy breakout, nhảy vào và bị vùi dập ngay sau đó. Bạn không sai đâu, bạn chỉ đang rơi vào bẫy thanh khoản. Vì Smart Money không cần giỏi hơn bạn, họ chỉ cần đi ngược lại nơi bạn đặt stop loss. Latent liquidity, thanh khoản ẩn là gì? Khi một lệnh chờ stop được đặt, ví dụ stop loss hay buy stop, nó chưa xuất hiện trên thị trường. Nó nằm ẩn sau bức tường broker, chỉ xuất hiện khi giá chạm tới. Ví dụ, stop loss bạn đặt dưới đáy, equal sell stop order. Lệnh mua breakout trên đỉnh, equal buy stop order. Khi giá chạm mức đó, lệnh ẩn lập tức chuyển thành market order và bị khớp. Điều đó có nghĩa, ngay trên đỉnh cũ là một hồ bơi của buy stop, ngay dưới đáy cũ là một hồ bơi của sell stop. Smart Money biết rõ điều liquidity pool, hồ bơi thanh khoản. Khi nhiều trader cùng đặt stop ở một vùng giá, nó tạo ra liquidity pool, hồ chứa thanh khoản. Smart Money không đoán thị trường, họ đi tìm những hồ bơi này. Trên đỉnh, buy stops, cơ hội bán. Dưới đáy, sell stops, cơ hội mua. Tại sao? Vì khi stop được kích hoạt, nó tạo ra market order, giúp Smart Money khớp được lệnh lớn của họ mà không đẩy giá quá mạnh. Vậy ai đang tặng thanh khoản cho họ? Chính là retail traders, những người đặt stop loss an toàn ngay sau một mức giá quen thuộc, vào lệnh khi breakout trông có vẻ chắc chắn, tin rằng đỉnh cũ là kháng cự, đáy cũ là hỗ trợ. Nhưng quên rằng, nơi mọi người đều đặt kỳ vọng, cũng chính là nơi Smart Money đặt bẫy. Những điểm dễ bị săn stop nhất. Hãy xem những khu vực phổ biến nhất nơi hình thành latent liquidity. 1. Đỉnh và đáy gần nhất. Retail trader thích đặt stop loss sau các đỉnh, đáy. Smart Money biết rõ có hàng tá lệnh đang nằm đó. 2. Trendline rõ ràng, vùng giá mà ai cũng vẽ được. Khi giá phá trendline, trader vào lệnh tạo buy sell stop. 3. Breakout khỏi mô hình kinh điển, vai đầu vai, tam giác, cờ đuôi nheo. Khi mô hình bị phá, hàng loạt lệnh kích hoạt, thanh khoản bùng nổ. 4. Fibonacci và MA phổ biến. Ai cũng dùng MA 20, MA 200 hoặc Fibo 61,8%. Smart Money tận dụng điều đó để tạo cú whipsaw, đảo chiều sau khi ăn stop. 5. Vùng giá tròn số tâm lý. Ví dụ, 1.200 đến 500, 2.000 là nơi nhiều trader đặt target hoặc stop. Latent liquidity không nằm ở giá, mà ở hành vi. Thanh khoản ẩn không thể vẽ chính xác trên biểu đồ. Nó chỉ được dự đoán qua hành vi tập thể của retail. Khi hành vi đám đông dễ đoán, thanh khoản ẩn xuất hiện. Và khi thanh khoản ẩn tụ lại một điểm, Smart Money bắt đầu chơi đòn tâm lý. Kịch bản kinh điển, The Stop Hunt Setup. 1. Giá tiếp cận vùng đỉnh. 2. Volume tăng nhẹ. 3. Một cú nến mạnh phá vỡ vùng đỉnh. 4. Retail trader FOMO vào lệnh mua. 5. Buy stop bị kích hoạt, tạo market order mua. 6. Smart Money hấp thụ toàn bộ lượng mua. 7. Giá đảo chiều ngay lập tức dính stop. Đây là cú false breakout có chủ đích, một trong những công cụ lợi hại nhất của dòng tiền lớn. Hãy tưởng tượng thị trường như một ao cá. Retail trader là đàn cá nhỏ, bơi theo tín hiệu rõ ràng. Smart Money là người đi câu.
chờ đến khi cá tập trung đủ nhiều dưới mặt nước, rồi thả mồi, quăng lưới và thu hoạch. Chìa khóa không phải là giỏi đoán xu hướng, mà là hiểu khi nào và tại đâu smart money đang giăng lưới. Vậy làm sao để tránh bị săn stop? Đây là câu hỏi quan trọng và cũng là bài học đắt giá nhất. Một vài nguyên tắc: không đặt stop ở nơi quá hiển nhiên, tránh để stop nằm sát đỉnh đáy, hãy giấu mình. Không vào lệnh khi thị trường vừa breakout, quan sát xem giá có retest và giữ vùng breakout hay không. Xem hành vi giá chứ không chỉ là mô hình. Nến tăng mạnh không đồng nghĩa breakout thành công. Hãy quan sát, có volume xác nhận không? Có sự hấp thụ không? Hiểu khái niệm liquidity inducement. Giá được đẩy lên không phải vì nó mạnh, mà vì cần thanh khoản để vào lệnh lớn. Trading không phải là hành động, mà là sự quan sát. Hãy luyện tâm như người thiền định. Không phản ứng vội vàng, nhìn sâu vào nguyên nhân của chuyển động, không chỉ kết quả. Giá đi lên có phải vì lực mua mạnh, hay chỉ là cú đẩy cuối cùng để lấy stop của bạn? Đẳng cấp khác của Smart Money. Không phải mọi thanh khoản đều thật. Không phải mọi cú phá vỡ đều do dòng tiền thực sự. Không phải mọi cú đảo chiều đều đến từ thị trường. Có những trận chiến bạn không nhìn thấy, có những người chơi bạn không biết tên, nhưng họ đang chi phối chính lệnh bạn vừa đặt sáng nay. Chào mừng bạn đến với mặt tối của thanh khoản. Hidden liquidity, thanh khoản ẩn là gì? Trong phần trước, chúng ta nói về latent liquidity, nơi lệnh chỉ xuất hiện khi giá chạm tới. Nhưng hidden liquidity còn tàng hình hơn nữa, nó đang hoạt động mà bạn không thể thấy. Có hai dạng phổ biến của thanh khoản ẩn. Một, iceberg orders là những lệnh limit lớn bị chia nhỏ có chủ đích. Chỉ một phần nhỏ được hiển thị trên sổ lệnh. Khi phần hiển thị bị khớp, phần còn lại tự động thay thế. Tạo cảm giác có vẻ như giá không bị hấp thụ, nhưng thực tế là đang bị hấp thụ liên tục. 2. Dark pools là những nơi giao dịch khối lượng lớn giữa các tổ chức, không xuất hiện trên sổ lệnh công khai, không tạo ra order flow dễ thấy, nhưng ảnh hưởng rất lớn đến biến động giá sau đó. Fake liquidity, thanh khoản giả và trò chơi spoofing. Không phải lệnh nào bạn thấy trong order book cũng thật. Spoofing là chiêu trò của tổ chức, đặt những lệnh lớn ở một mức giá nhất định, tạo ảo giác về nhu cầu mua bán, nhưng không có ý định khớp lệnh. Ví dụ, một tổ chức đặt lệnh bán khối lượng lớn ở mức giá cao hơn hiện tại. Trader retail thấy vậy, sợ giá sắp giảm, bán theo. Sau đó tổ chức hủy lệnh và mua ở giá rẻ. Đây là cách Smart Money điều hướng hành vi thị trường mà không cần phải giao dịch thật. Họ định hình cảm xúc, không phải chỉ mua và bán. Tại sao retail traders không nhìn thấy các loại thanh khoản này? Vì iceberg không thể hiện toàn bộ khối lượng, dark pool không công khai, spoofing chỉ để lừa rồi bị hủy. Các phần mềm chart thông thường không thể hiện cấp độ dữ liệu sâu, level bar hoặc footprint. Hầu hết retail trader chỉ nhìn price chart. Nhưng chart chỉ là kết quả, không phải nguyên nhân. Bạn nhìn thấy hiệu ứng, nhưng không thấy ai là người tạo ra nó. Đó giống như nhìn thấy mặt hồ gợn sóng, nhưng không biết ai đang thả đá. Cách market maker tạo, điều hướng và xóa thanh khoản. Market maker cung cấp thanh khoản khi thị trường thiếu cân bằng, tạo ra điểm cân bằng giả để thu hút lệnh từ retail, xoay chuyển dòng chảy thanh khoản tùy tình huống. Họ có quyền năng hiếm ai có được. Họ có thể đặt bid và ask cả hai bên. Họ có thể xóa thanh khoản trong tích tắc. Họ có thể hấp thụ lực mua bán một cách êm ái. Ví dụ, market maker tạo liquidity vacuum như thế nào? 1. Giá giảm mạnh, retail vào lệnh bán. 2. đặt lệnh mua nhỏ ở các mức thấp, tạo vẻ có hỗ trợ. 3. Retail tưởng giá đã chạm đáy, bắt đáy. 4. đột ngột hủy tất cả lệnh mua nằm, không còn bên mua, giá rơi tự do. 6. Khi panic sell xuất hiện, hấp thụ toàn bộ lệnh bán ở đáy. Đó là liquidity vacuum. Khi thanh khoản biến mất đột ngột để tạo cú rũ mạnh, kẻ sập bẫy là retail, kẻ hưởng lợi là dòng tiền lớn. Trận chiến không chỉ giữa smart money và retail. Một hiểu lầm phổ biến, thị trường smart money vs retail, nhưng thực tế là một đấu trường nhiều tầng. Mỗi người chơi có logic khác nhau, time frame khác nhau.
công cụ khác nhau và họ va chạm lên cùng một biểu đồ bạn đang nhìn. Bạn không thể dự đoán thị trường nếu bạn chỉ nhìn vào giá, vì giá là kết quả cuối cùng của hàng trăm quyết định khác nhau, không có logic chung. Giống như sóng trên mặt nước, bạn thấy chuyển động nhưng không thấy gió từ đâu đến, đá ai ném, dòng chảy ngầm dưới đáy hồ. Nhận thức quan trọng từ tư duy thiền định, trading là trò chơi của sự quan sát. Nếu bạn quan sát chỉ để phản ứng, bạn là con mồi. Nếu bạn quan sát để hiểu nguyên nhân, bạn đang tỉnh thức. Thiền dạy chúng ta quan sát không phản ứng, cảm nhận mà không bị cuốn theo, lùi lại trước khi hành động. Trading cần chính điều đó. Vì thị trường không hạ gục bạn bằng giá, mà bằng tâm trí bạn phản ứng với giá. Kết nối lại với bài học về thanh khoản. Bây giờ bạn hiểu rằng không phải thanh khoản nào cũng hiển thị, có những thanh khoản ẩn, giả hoặc bị thao túng. Retail trader thường giao dịch theo thứ họ nhìn thấy, còn Smart Money giao dịch theo thứ họ biết, nhưng bạn không thấy. Bạn đã nhìn thấy mặt tối của thanh khoản. Những cú đảo chiều không logic, những vùng giá trông có vẻ mạnh nhưng sụp đổ không lý do, những breakout không được follow through. Tất cả đều có lý do. Và lý do đó nằm trong các dạng thanh khoản ẩn giấu mà chúng ta vừa khám phá. Nhưng hiểu về thanh khoản thôi vẫn chưa đủ. Làm sao để trade dựa trên những hiểu biết này? Làm sao để dự đoán được nơi Smart Money sẽ hành động? Làm sao để đặt lệnh ở nơi thanh khoản trở thành lợi thế, không phải cạm bẫy? Chúng ta sẽ cùng giải mã tất cả điều đó trong phần cuối cùng, nơi bạn thực sự biến hiểu biết thành hành động. Hành động như Smart Money, giao dịch dựa trên liquidity. Bạn đã học về thanh khoản. Bạn đã thấy những trò chơi ẩn giấu đằng sau biểu đồ. Bạn bắt đầu nghi ngờ mọi cú phá vỡ, mọi cú đảo chiều tưởng chừng như ngẫu nhiên. Nhưng nếu dừng lại ở đây, bạn mới chỉ là người biết. Để trở thành người đi được xa, bạn phải hành động. Hành động không theo cảm xúc, mà theo liquidity, theo cơ cấu thị trường, theo dòng tiền lớn. Trading không còn là cuộc chơi của đoán, mà là của đợi đúng lúc, đúng nơi, khi thanh khoản dâng tràn. 1. Liquidity không phải điểm đến, mà là phương tiện. Nhiều trader mắc sai lầm khi nghĩ rằng thanh khoản nằm ở đây, giá sẽ đến đó. Thật ra, thanh khoản không phải mục tiêu của giá. Giá không chạy đến thanh khoản, nó chạy qua thanh khoản. Thanh khoản là con đường không phải đích đến. Giống như người bơi không bơi đến nước, họ bơi trong nước. Giá không chạy đến liquidity, nó chạy trong liquidity. 2. Kết hợp liquidity market structure góc nhìn của Smart Money. Hãy cùng xây dựng framework thực chiến. A. Xác định Break of Structure BOS. Giá phá vỡ đỉnh đáy gần nhất báo hiệu dòng tiền mới đang chiếm ưu thế. Tại thời điểm phá vỡ đánh dấu ô đỉnh bị phá weak high, ô đáy khởi phát equal strong low nếu là xu hướng tăng. B. Xác định Demand Supply Zones. Vùng demand nằm ngay trên strong low, vùng supply nằm ngay dưới strong high. C. Tìm liquidity pools quanh các zone này. Stop loss cluster ngay dưới đáy hoặc trên đỉnh, latent liquidity. Các vùng rõ ràng như ô đỉnh kép, đáy kép ô trendline, ô MA động, ô Fibonacci 0,618 phổ biến. Đó là nơi Smart Money sẽ săn lệnh. Fractal liquidity. Liquidity không nằm ở một cấp độ. Một insight quan trọng, liquidity không tồn tại ở một chiều, mà là một kết cấu fractal. Giá luôn chuyển động theo dạng major high low, tạo biên độ lớn, minor high low tồn tại trong vùng range. Ở giữa các vùng này là liquidity pools lớn, giá trị, liquidity pools nhỏ, độ chính xác. Smart Money có thể vào ở những vùng nửa đường để tránh bẫy retail. Nếu bạn chỉ đợi vùng rõ ràng, bạn đã bị muộn hoặc bị săn stop. 4. Thực chiến. Khi nào nên tránh, khi nào nên vào. Khi nên tránh giao dịch, giá đi trong low liquidity zone, thị trường yên ắng. Không có liquidity pool nào gần supply demand zone. Cấu trúc giá quá mượt, ít stop loss, ít nhiên liệu. Mới có news lớn, order flow rối loạn, mất logic. Khi nên cân nhắc vào lệnh, có break of structure rõ ràng, có liquidity pool bên dưới demand zone, pullback cấu trúc thô nhiều nhịp, tạo stop cluster. Thấy dấu hiệu absorption, rejection mạnh ở vùng thanh khoản. Volume tăng đột ngột cho thấy có dòng tiền thực. 5. False breakouts là cạm bẫy hay tín hiệu. Không phải mọi cú phá vỡ sai đều là bẫy.
Có 3 loại false break phổ biến. 1. Smart money trap, chủ động tạo bẫy để hút thanh khoản. 2. Failed auction, thị trường muốn break out nhưng không có lực theo. 3. Inventory shift, tổ chức tái cân bằng lệnh không liên quan đến retail. Nhiệm vụ của bạn không phải đoán mà là quan sát volume sau breakout, xác nhận bằng footprint nếu có, so sánh vùng thanh khoản quanh đó, chờ xác nhận không nhảy vào sớ. 6. Bản đồ chiến lược cho trader tỉnh thức. Trước mỗi giao dịch tự hỏi, vùng giá tôi định vào có nằm gần một liquidity pool không? Có lệnh stop loss nào tôi đang đi cùng đám đông không? Tôi đang phản ứng theo cảm xúc hay đang chờ cơ hội? Nếu bạn trả lời bằng quan sát, bạn đang hành động như smart money. Nếu bạn trả lời bằng phán đoán, bạn đang là liquidity cho người khác. 7. Tư duy thiền định trong hành động trading. Quan sát hành động giá như quan sát dòng suy nghĩ trong thiền. Không phản ứng ngay khi có tín hiệu mà lùi lại một nhịp. Cảm nhận dòng tiền đang đi về đâu, không hỏi giá sẽ đi đâu mà hỏi ai đang muốn mua, ai đang muốn bán, họ cần thanh khoản gì để làm điều đó. Đây chính là thiền trong trading, tỉnh thức trong từng nhịp lệnh. 8. Đừng cố dự đoán thị trường, hãy hiểu tại sao nó chuyển động. Thị trường không vận hành để bạn dự đoán. Nó vận hành theo dòng tiền và cảm xúc của hàng triệu người. Nhưng nếu bạn hiểu dòng tiền đến từ đâu, thanh khoản nằm ở đâu, ai cần thanh khoản và họ cần ở mức giá nào, thì bạn không cần đoán, bạn chỉ cần đợi. Bạn bắt đầu hành trình này với một câu hỏi đơn giản: liquidity là gì? Giờ đây bạn đã hiểu rằng nó không đơn giản là lượng giao dịch, nó là năng lượng vô hình khiến thị trường di chuyển. Nó là điểm yếu của retail và là vũ khí của smart money. Nó là sự khác biệt giữa đoán mò và hiểu biết. Bạn cũng đã thấy, thị trường là một đấu trường đa tầng, không đơn thuần là trò chơi kỹ thuật. Biểu đồ chỉ là hiệu ứng, không phải nguyên nhân. Trading hiệu quả không đến từ chiến thuật, mà đến từ tư duy sâu sắc. Bạn vừa đi qua một hành trình, nơi mỗi điểm vào lệnh không còn là cuộc chơi đỏ đen, mà là kết quả của sự thấu hiểu và tỉnh thức. Thanh khoản không còn là nơi bạn bị săn, mà là nơi bạn quan sát. Biểu đồ không còn là chiến trường, mà trở thành một bài thiền động, nơi bạn học cách kiên nhẫn, quan sát và điềm tĩnh giữa biến động. Trading không phải là kỹ năng đọc sóng, mà là nghệ thuật đọc mình giữa những con sóng. Nếu hôm nay bạn chỉ rút ra một điều, thì hãy là người đừng để bị dẫn dắt, mà hãy là người biết đứng yên giữa dòng nước chảy. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng Ngẫm Trading. Nếu video này giúp bạn ngộ ra điều gì, hãy chia sẻ. Bởi đôi khi, một câu chuyện bạn kể có thể là ánh sáng dẫn lối cho một người khác.